Chuyện tình của Lâm Canh Tân đang gặp sóng gió. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có bị lừa dối và từ chối tương tác trên Weibo? Mọi người đều đã quen với những bê bối của Lâm Canh Tân, nhưng lần này nó xảy ra vào thời điểm quan trọng giữa phần cuối của Phượng Hoàng Du Hành và phần đầu của bộ phim, khiến nhiều fan của bộ phim và fan CP cảm thấy bất mãn. Dù sao trước đây Lâm Canh Tân cũng tích cực quảng bá CP cùng Triệu Lệ Dĩnh, nhưng bây giờ lại xuất hiện bê bối, khiến người ta có chút thất vọng. Tuy nhiên, đây cũng là chuyện thường tình trong làng giải trí, chúng ta không cần quá để ý đến nó. Sau khi mối quan hệ của anh bị vạch trần, hình ảnh công khai của anh đã gây tiếng vang lớn. Nhiều người hâm mộ đã hủy theo dõi anh và ngày càng có nhiều bình luận tiêu cực về anh trên mạng xã hội. Một trong những bình luận hot thậm chí còn nhận được hơn 50.000 lượt thích. Mọi người không hài lòng vì Lâm Canh Tân đã có bạn gái, mà vì rõ ràng anh ấy đã có bạn gái nhưng anh ấy lại cố tình tạo ra hình ảnh cặp đôi với người khác để lừa dối, đánh lừa người hâm mộ. Hành vi này khiến mọi người cảm thấy rất thất vọng và bất bình. Lượng người hâm mộ của Lâm Canh Tân đã giảm đáng kể trên tất cả các nền tảng. Nhiều cư dân mạng không hài lòng với hành vi của anh và cho rằng anh đang làm tổn hại đến lợi ích của đoàn phim. Nếu chương trình sử dụng CP tiếp thị làm chiến lược quảng bá và Lâm Canh Tân vẫn chấp nhận và hợp tác với kế hoạch này mặc dù anh ấy đã có bạn gái, thì đây sẽ trở thành vấn đề của anh ấy. Trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên Lâm Canh Tân và bạn gái bị chụp ảnh thân mật trong chương trình. Tuy nhiên, những bức ảnh này chỉ do người qua đường vô tình chụp lại và không gây được nhiều sự chú ý. Có vẻ như Lâm Canh Tân không thực sự muốn che giấu mối quan hệ của mình. Điều này cũng khiến cư dân mạng thất vọng. Anh ấy cường điệu hóa mối quan hệ của mình trong phim và đồng thời thể hiện mối quan hệ của mình ngoài đời thực. Anh ấy trông rất ngầu, nhưng cuối cùng người bị tổn thương lại là người hâm mộ của anh ấy. Sau khi Lâm Canh Tân bị đồn có quan hệ tình cảm, anh không chọn cách công khai chuyện này với người hâm mộ mà tiếp tục tung ra nội dung quảng cáo về các bộ phim truyền hình và chương trình tạp kỹ mà anh tham gia như thường lệ. Trong đêm chung kết, anh cũng viết bài văn chia tay. Tuy nhiên, nguồn gốc của bài viết này đã gây ra nhiều đồn đoán trong cư dân mạng. Một số cư dân mạng chỉ ra rằng mặc dù phong cách của bài viết giống với giọng điệu viết của Lâm Canh Tân nhưng phương thức xuất bản là thông qua phiên bản web chứ không phải điện thoại di động. Điều này càng làm dấy lên suy đoán của cư dân mạng rằng bài báo có thể đã được studio của anh ấy viết ma. Điều đáng xấu hổ hơn nữa là mặc dù Lâm Canh Tân đã đề cập cụ thể đến đạo diễn Đặng Khả và nam diễn viên Triệu Lệ Dĩnh của Du Hành cùng Phượng Hoàng trong bài viết dài của mình, bày tỏ lòng biết ơn đối với đạo diễn và vinh dự được làm việc với Triệu Lệ Dĩnh, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã làm như vậy. Dường như không quan tâm đến bất kỳ phản ứng nào đối với sự tương tác của anh ấy. Chỉ có Đặng Khả chuyển tiếp Weibo của Lâm Canh Tân và có một tương tác đơn giản. Sự nhiệt tình một chiều này dường như không nhận được sự hưởng ứng nồng nhiệt từ phía bên kia, khiến nỗ lực của Lâm Canh Tân có vẻ hơi xấu hổ. Điều đáng chú ý là sau tập cuối của Du Hành cùng Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh đã không gửi tin nhắn chia tay vai diễn sớm như thường lệ. Trước đây, mỗi khi một bộ phim truyền hình có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh hoàn thành, cô luôn dùng nhiều biện pháp khác nhau để tạo cho nhân vật một cái kết hoàn mỹ, nhưng lần này lại không có động tĩnh gì. Ngược lại, cô ấy còn tương tác với He. Điều này khiến người ta thắc mắc, liệu sự im lặng lần này của Triệu Lệ Dĩnh có ý nghĩa gì đặc biệt không? Đây không phải lần đầu tiên xảy ra lùm xùm giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi truyền thuyết Sở Kiều kết thúc, Lâm Canh Tân nhanh chóng vướng vào nhiều tin đồn tình cảm, trong đó có bê bối với Vương Lục Văn và Vương Lập Khôn. Những tin đồn này không chỉ khiến Lâm Canh Tân rơi vào vòng xoáy của dư luận mà còn khiến Triệu Lệ Dĩnh phải chịu oan ức. Cô bị tố cố tình biết Lâm Canh Tân đã có bạn gái và hợp tác quảng bá CP để thu hút sự chú ý và sở thích của người hâm mộ. Hiện tại, tình huống này lại xảy ra, mọi người không khỏi lo lắng cho Triệu Lệ Dĩnh. Thật nhẹ nhõm khi Du Hành cùng Phượng Hoàng cuối cùng cũng đã đi đến tập cuối. Tuy nhiên, bộ phim truyền hình vừa phát sóng đã gặp phải không ít rắc rối. Không khó để nhận ra từ thông tin công khai trên Weibo chính thức rằng chiến lược quảng cáo ban đầu rõ ràng tập trung vào CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, và có vô số video quảng cáo của cả hai trong cùng một khung hình. Tuy nhiên, trọng tâm bây giờ dường như không còn tập trung vào cảm giác CP giữa họ nữa mà tập trung nhiều hơn vào cốt truyện và diễn xuất của nhân vật. Tôi hy vọng bộ phim này có thể tiếp tục duy trì được danh tiếng và rating tốt, đồng thời mang đến cho khán giả những màn trình diễn và câu chuyện thú vị hơn.
Sau khi chuyện tình của Lâm Canh Tân thu hút sự chú ý rộng rãi, nội dung quảng cáo ra mắt chủ yếu được trình bày dưới dạng người độc thân hơn là chân dung tập thể. Mặc dù chủ đề của số đầu tiên là kỷ niệm đám cưới, cách viết quảng cáo trên Weibo chính thức có vẻ tương đối bảo thủ và truyền thống. Đây không phải là lần đầu tiên mối quan hệ của Lâm Canh Tân bị vạch trần. Trước đây, vì đời sống tình cảm của anh thường xuyên bị giới truyền thông vạch trần nên anh đã chủ động liên hệ với cánh săn ảnh, mong họ ngừng theo dõi và đưa tin về đời tư của anh. Danh tiếng của Lâm Canh Tân bị sụp đổ thực chất là trách nhiệm của chính anh ta. Nếu anh ấy chọn một cách tiếp thị khác, hoặc có thể giữ thái độ khiêm tốn trong suốt thời gian phát sóng bộ phim để tránh bị chụp ảnh có hành vi không phù hợp, thì tình hình hiện tại của anh ấy có thể không tệ đến thế. Điều này cũng nhắc nhở những người nổi tiếng trong làng giải trí hãy cảnh giác và hành động thận trọng, không nên hủy hoại hình ảnh, danh tiếng của mình chỉ vì bốc đồng. Suy cho cùng, mọi hành động của người của công chúng đều sẽ bị chú ý, những quyết định, hành vi sai lầm thường sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực đến sự nghiệp của họ.